Vợ cả giúp đỡ một bà lão xa lạ cắt cỏ. Bà mẹ chồng khó chịu trong lòng, liền cầm gậy đuổi vợ cả. Bà lão nhìn không nổi nên giật gậy lại, rồi đuổi bà mẹ chồng đi. Khi trở về nhà, lúc vợ cả đang dọn dẹp thì lại bị bà mẹ chồng bắt nạt. Bà mẹ chồng nói với vợ cả sau này không được giúp ai nữa. Nói xong liền cầm gậy chạy ra ngoài, đuổi bà lão đang cắt cỏ đi. Bà mẹ chồng thật sự quá mất mặt. Sau khi thức dậy, vợ cả chuẩn bị ra vườn rau của mình dọn dẹp. Nhưng vừa nhìn thấy một bà lão đang cắt cỏ, liền đi tới giúp bà ấy. Ai cũng biết, vợ cả rất siêng năng, lại không chịu nhìn người lớn tuổi cực khổ, nên đã chủ động giúp đỡ. Trong lúc trò chuyện bà lão nói, bà bị con dâu đuổi ra ngoài cắt cỏ, khiến vợ cả càng thương bà hơn. Bà mẹ chồng thấy vợ cả đang cắt cỏ, giúp người khác, thì liền nổi nóng. Bà ta cầm gậy chạy đến đuổi, bắt vợ cả quay về làm việc trong nhà. Bà mẹ chồng nói trong nhà còn rất nhiều việc đang chờ vợ cả làm. Vợ cả bảo việc nhà chắc chắn sẽ làm, nhưng bây giờ muốn giúp bà lão trước. Vợ cả luôn nhường nhịn bà mẹ chồng, nhưng bà lão thì không. Bà lão giật cây gậy trên tay bà mẹ chồng, bảo bà ta đừng bắt nạt người khác. Bà mẹ chồng nói bà ta chỉ bắt nạt con dâu của mình, người ngoài không được xen vào. Thấy vợ cả không chịu quay về, bà mẹ chồng liền nói với bà lão rằng cô ta là đứa chỉ biết ăn với lười, ở nhà thì chẳng làm gì, chỉ biết ra ngoài làm màu trước mặt người ta. Rồi lại xin bà lão đưa gậy để đánh vợ cả. Nhưng bà lão không đưa, bà mẹ chồng liền ra tay. Bà ta đúng là mặt dày như Abu. Bà mẹ chồng còn nói vợ cả là người lớn khỏe mạnh mà chẳng chịu đi làm, lại để cái vườn rau chẳng thèm chăm, còn chạy ra đây giúp bà lão. Dù bà mẹ chồng nói gì thì vợ cả cũng không để ý, vẫn tiếp tục cắt cỏ giúp bà lão. Thấy vợ cả không đổi thái độ, bà mẹ chồng định đánh thì bị bà lão đẩy ra xa. Cô vợ cả vừa về tới cổng thì bà mẹ chồng lại gọi ra để kiếm chuyện. Thấy cô trở về, cô liền bắt đầu gây sự với cô, hỏi cô vì sao lại đi giúp người khác, trong khi sân nhà còn chưa quét dọn. Thực ra chỉ cần vợ cả phản kháng một chút thôi là bà sẽ không dám bắt nạt nữa, nhưng cô không làm vậy, không biết cô đang nghĩ gì. Ông bố chồng nghe tiếng cô vợ cả khóc liền, đi ra hỏi có chuyện gì. Cô vợ cả nói cô chỉ giúp bà cụ cắt cỏ thì bị bà mẹ chồng đánh. Bà mẹ chồng cũng bước ra, bà nói bà vợ cả lo chuyện bao đồng. Ông bố chồng như hiểu ra điều gì, liền lấy gậy ra để dạy cho bà mẹ chồng một trận. Bà mẹ chồng không phục, liền nhặt đôi dép lên bắt vợ cả rửa cho mình. Nhân lúc ấy bà hất cả nước bẩn trong dép vào mặt cô vợ cả, thật độc ác. Bà thấy vợ cả làm việc chậm, liền chạy tới giục cho nhanh. Giờ ông bố chồng cũng bất lực rồi. Dù ông đứng cạnh cô vợ cả, nhưng cũng chẳng bảo vệ được cô. Bà mẹ chồng biết ông bố chồng đã yếu, nên càng lúc càng quá đáng. Nhưng bà mẹ chồng lại cầm gậy đi về phía cô vợ cả. Ông bố chồng bảo bà dừng lại, nhưng bà chẳng nghe. Cô vợ cả nói với bà, nếu dám đánh tôi sẽ không để yên đâu. Bà thử vài lần nhưng không dám xuống tay, đúng là chỉ giỏi bắt nạt kẻ yếu. Bà mẹ chồng cầm gậy ra cổng đi tới chỗ bà cụ. Bà bảo bà từ nay không được tới đây cắt cỏ nữa. Bà phải thu dọn đồ và rời khỏi đây ngay, thật là tàn nhẫn. Mấy ngày rồi không thấy mấy đứa nhỏ, quay phim liền quay cận cảnh. Nhìn như đang ngủ, nhưng mắt vẫn mở, thỉnh thoảng lại cười nhẹ. Không biết là ngủ hay không nữa.
Vợ cả tiếp tục thay thuốc cho ông bố chồng. Bà mẹ chồng lại bắt đầu kiếm chuyện. Hối thúc, vợ cả mau đi nấu trà cho bà uống. Vợ cả không để ý đến bà. Cô dẫn con gái cả đi gom phân bón, sau đó rải chúng vào trong vườn rau, tin rằng với sự chăm sóc của cô, vườn rau nhất định sẽ được mùa. Con gái út của vợ cả rất ngoan, nằm một mình dưới đất cũng không hề quấy khóc. Vợ cả đang cầm thuốc chuẩn bị thay thuốc cho ông bố chồng. Từ khi cô trở về nhà, mọi việc trong nhà đều do một mình cô làm hết. Ba mẹ chồng thì suốt ngày chẳng làm gì, chỉ biết giám sát vợ cả. Trong đầu mỗi ngày chỉ nghĩ cách làm khó con dâu. Rất nhiều người xem đều lên tiếng thay vợ cả, nói rằng cô không nên quay về rồi lại phải chịu đựng ba mẹ chồng và những chuyện vô lý của bà ta. Cũng có người nhắn rằng khi không có ai hãy đánh cho bà ta một trận, cho bà ta tỉnh ra, cho bà ta một bài học thì bà sẽ ngoan ngay. Ba mẹ chồng đúng là kiểu người ăn hiếp kẻ yếu, chỉ có xô ra mới trị nổi bà ta. Nhờ sự chăm sóc tận tâm của vợ cả, chân ông bố chồng giờ đã không còn gì đáng lo. Sau khi bôi thuốc, vợ cả lại giúp ông băng lại vết thương. Bên cạnh đó, bà mẹ chồng lại bắt đầu kiếm chuyện. Bà bảo vợ cả băng nhanh lên vì bà đang khát nước. Vợ cả lần này cũng cứng rắn, nói thẳng bảo cô bà mẹ chồng tự đi nấu nước. Ông bố chồng cũng nhắc bà đừng làm phiền nữa. Con gái cả xoa chân cho ông, hỏi ông còn đau không. Bé đúng là một đứa trẻ biết quan tâm, còn tự tay xoa bóp chân cho ông. Mong ông sớm hồi phục dù bé có bóp nhầm chân, nhưng sự quan tâm là thật lòng. Con gái cả rất thích em gái, mỗi lần ôm nhau đều rất thân thiết. Chỉ tiếc, con gái cả còn nhỏ quá, nếu lớn thêm vài tuổi chắc chắn có thể phụ mẹ chăm em. Những tiếng cười của hai mẹ con đối lập hoàn toàn với sự cô lập của ba mẹ chồng. Không biết khi bà mẹ chồng về già, bà ta có còn giữ cái tính khó chịu này nữa không? Ông bố chồng bảo con gái cả lấy lược lại đây rồi tự tay chải tóc cho ông. Vợ cả đi ra vườn rau. Cô biết sau khi gieo hạt thì phải bón phân, nhưng bây giờ hoàn toàn không có tiền mua. Cô lại muốn rau lớn tốt, nên mới nghĩ đến việc đi gom phân bò làm phân bón. Vợ cả lấy 2 cái bao trong kho ra, cờ gom hết đồ vào một bao. Con gái cả còn giúp mẹ giữ miệng bao. Thấy rác rơi trên đất, bé lại cầm chổi quét sạch sẽ. Dọn xong, vợ cả liền dẫn con gái cả ra ngoài. Trên đường cô đi khá nhanh, con gái cả đi phía sau không theo kịp nên cô cõng bé lên lưng. Họ đến một trang trại nuôi bò, vợ cả bế bé để bé nhìn đàn bò. Đây cũng là nơi cô cần đến, con gái cả nhìn rất vui. Bé rất thích được đi cùng mẹ, dù là đi lang thang và đi chơi, đối với bé vẫn như nhau. Vợ cả đi vòng ra phía sau trại, cô thấy trên đất toàn là phân bò cô đang cần. Đây đều là phân bò, dùng để bón rất hợp, quan trọng nhất là miễn phí. Khi bỏ vào bao, con gái cả còn tranh giúp mẹ. Con gái cả còn chưa chơi đủ, bé không muốn về, nhưng vợ cả lo con gái út ở nhà, không ai trông. Cô đành thúc giục con gái cả về nhà.
Đến vườn rau vợ cả rải phân đều lên mặt đất. Cô rất chăm chút cho mảnh vườn nhỏ này, vì bây giờ cô không thể ra ngoài đi làm, chỉ còn biết đặt hy vọng vào vườn rau. Abu vẫn chạy vào trong nhà. Anh nhìn thấy con gái nhỏ, liền nhào tới hôn mấy cái. Có vẻ Abu vẫn rất nhớ các con. Bên ngoài vợ cả và Soja cũng đang lao vào đánh nhau. Vợ cả chạy vào trong nhà, không cho họ chạm vào đứa bé. Con gái cả nằm trên đất ngủ say vô cùng. Ông bố chồng vẫn luôn rất hiểu chuyện. Hôm nay nhất định phải đuổi hết bọn họ đi. Mặc dù ông bố chồng đang bị thương, nhưng ông vẫn cố hết sức bảo vệ vợ cả, không để Abu bắt nạt cô ấy. Ông bố chồng bảo họ đi ngay và đừng bao giờ quay trở lại nữa. Abu vẫn chạy vào trong nhà. Anh nhìn thấy con gái nhỏ, liền nhào tới hôn mấy cái. Có vẻ Abu vẫn rất nhớ các con. Bên ngoài, vợ cả và Soja cũng đang lao vào đánh nhau. Vợ cả chạy vào trong nhà, không cho họ chạm vào đứa bé. Con gái cả nằm trên đất ngủ say vô cùng. Ông bố chồng vẫn luôn rất hiểu chuyện. Hôm nay nhất định phải đuổi hết bọn họ đi. Mặc dù ông bố chồng đang bị thương, nhưng ông vẫn cố hết sức bảo vệ vợ cả, không để Abu bắt nạt cô ấy. Ông bố chồng bảo họ đi ngay và đừng bao giờ quay trở lại nữa. Abu bỏ quần áo vào trong xe. Anh quay người định đi tìm vợ cả để trút giận, nhưng bị ông bố chồng đuổi đi. Ông bố chồng thấy vợ cả đang đánh Soja thì chỉ đứng bên cạnh nhìn. Chỉ cần vợ cả không bị bắt nạt thì ông sẽ không ra tay.